Cú văng này làm hắn bắn thẳng vào hương án có bài vị của Bắc Dã Hùng sư bên dưới giáo trường. Nhìn thấy hương án tan tành còn bài vị của cha mình lăn quay xuống đất làm Thiết Sư Nam không khỏi giật mình. Hữu sư thấy tả sư bị ngã liền tiến lại đỡ đồng bọn của mình lên. Thật không ngờ bọn họ chúng phải túy sư tiên mà còn có sức mạnh lớn đến vậy. Chúng ta hãy mau hợp sức xem đám quỷ ấy cầm cự được bao lâu. Sư Nam, vậy phải đi giải quyết hậu sự bọn đại phái. Hữu sư và Ngân Băng lúc này đã bỏ Thiết Sư Nam lại một mình vì mục đích tiêu trừ 7 đại phái của họ vẫn chưa đạt được. Thiết Sư Nam cũng không nói gì nữa, anh ta tiến đến cánh tay run rẩy cầm lấy bài vị của Bắc Dã Hùng sư lên. Nhìn tấm bài vị của cha mình, Thiết Sư Nam trong lòng cảm thấy xấu hổ vô cùng. Anh ta ngước mắt nhìn lên khán đài nơi đám người trên đó đang đánh nhau chí chóe thì không khỏi cảm thấy đau đớn. Nhìn đám người chém giết nhau nhất quyết không buông làm trái tim chiến bại của Thiết Sư Nam dấy lên một nỗi sợ hãi không dùng lời nào diễn tả được. Một người chưa từng biết lùi như anh ta giờ đây bỗng nhiên lại bước lùi về sau. Anh ta mệt mỏi thất vọng dựa lưng vào vách tường. Tâm trạng bi thống của anh đang rất cần những người thân ở cạnh động viên. Đáng tiếc, môn hạ trên dưới của Sư Vương Bảo bao gồm cả hôn thê của anh ta cũng không còn thèm để ý đến kẻ thất bại này. Đang lúc không thể nào lui thêm được nữa, con hùng sư một thời bất khuất này bỗng dưng thất chí quỳ thụp xuống. Trước giờ Thiết Sư Nam cứ tưởng rằng trên dưới Sư Vương Bảo đều một lòng trả thù cho Bắc Dã Hùng sư. Bọn họ thật sự là muốn chiêm ngưỡng hùng phong của anh ta lúc giết cừu địch. Nhưng giờ đây, ngay tại những giây phút trống vắng này, anh ta đã rõ thấy tất cả. Tấm lòng của đám môn hạ thực ra không phải như anh ta vẫn tưởng. Bọn họ chỉ là không từ một thủ đoạn nào nhằm giữ gìn Sư Vương Bảo, nơi đã mang lại cho họ lợi ích và danh vọng. Nghĩ đến đây, anh ta cảm thấy những sự tung hô sáo giống của bọn họ cùng sự hy sinh to lớn mà phế đi một cánh tay của anh ta giờ đây chẳng có ý nghĩa gì. Bọn họ chẳng thèm để ý đến cảm nhận của ngươi đâu, ngươi cũng chỉ là một con sư tử được họ sắp xếp để cho ra đấu ở giữa cái chồng thú này. Tâm trạng của Thiết Sư Nam đang buồn thì chớ, cái tên vô nhị này lại còn nọ mồm rắc muối trà sát thẳng vào vết thương. Hỏi không thì khác, anh ta liền buông lời an ủi động viên Sư Nam. Thiết Sư Nam, khi nào ngươi trút bỏ được mọi gông cùm tục lụy trong lòng, khi đó hai ta sẽ đấu lại một trận khác cho công bằng. Một lời này của Hoài Không trong nhất thời cũng không làm cho Thiết Sư Nam khá hơn, anh ta vẫn im lặng trầm ngâm không nói. Các ngươi đừng có hòng mà chạy đi đâu cho thoát. Tiếng la hét của bọn Lâu La Sư Vương Bảo lại vang lên, bọn chúng nhất quyết không chịu buông tha cho đám người Hoài Không. Nhưng những tiếng la hét vì đau đớn vừa vang lên thì đồng thời đám nhân mã này cũng bị đánh bật văng ra khỏi cổng của Sư Vương Bảo. Cánh cổng vừa mở ra thì đã thấy bóng một người Hoài Không từng quen đứng sẵn ở đó từ bao giờ. Hoài Không, thật không ngờ ngươi đã tiến bộ vượt xa ngoài dự kiến của ta. Là bà đó ư? Thần mẫu. Sự xuất hiện bất ngờ này của thần mẫu làm Hoài Không cũng bất ngờ ra mặt. Ngươi đã đủ tư cách để được bước vào thiên môn, giờ ta sẽ đưa nhà ngươi đi tấn kiến Đế Thích Thiên. Ba chữ Đế Thích Thiên này cũng chính là điều mà Hoài Không muốn giải mã nhất từ khi anh ta tỉnh lại. Bạch Linh nghe vậy cũng sấn tới tính bu theo, nhưng Vô Nhị đã há mồm ra cản cô ta lại. Thiên môn chẳng phải là ai cũng vào được, cô phải ở lại đây. Bạch Linh, đợi ta trở về nhé. Hai người Hoài Không và Bạch Linh đã được thưởng lãm tu vị của đám người thiên môn nên chẳng ai dám ho he cự cãi. Bạch Linh cũng biết thân biết phận ở lại chờ Hoài Không trở ra. Hai bóng người kia dần xa, Bạch Linh liền quay sang hỏi Vô Nhị. Vô Nhị huynh, Đế Thích Thiên đó thực sự là ai? Có thật người đi đó sẽ giúp được Hoài Không luyện thành luyện thiết thù? Chỉ cần Hoài Không bỏ ra chút thành ý thì Đế Thích Thiên cái gì cũng làm cho anh ta được. Vô Nhị hai mắt không rời đáp lại Bạch Linh những lời chắc nịch. Thành lâu bị cháy to rồi, mọi người mau đi cứu hỏa. Đám người Hoài Không bỏ đi chưa được bao lâu thì bên trong Sư Vương Bảo bỗng có đại biến. Bên trong bảo khói lửa chả hiểu tại sao bùng lên dữ dội, tiếng kêu réo la hét vang động cả một góc trời. Thưa Hữu sư, trong bảo giờ đâu đâu cũng là lửa đỏ. Là ai phóng hỏa vậy? Hừ, để lửa này đốt cháy hết mọi sự tham lam và vinh nhục ra thành cho đi. Là huynh phóng hỏa ư? Huynh điên rồi à? Câu hỏi của Hữu sư giờ đây đã có câu trả lời. Ngân Băng tất tả hốt hoảng chạy lại ngăn Thiết Sư Nam khi thấy anh ta đang đốt nhà hết sức nhiệt tình. Nghe Ngân Băng chửi vậy, Thiết Sư Nam cũng lập tức chửi lại cô ta. Ta không có điên, các ngươi mới là những kẻ điên. Nhưng thân là thiếu bảo chủ sao ngài có thể thiêu hủy Sư Vương Bảo chứ? Ta đã không còn là thiếu bảo chủ nữa rồi. Thiết Sư Nam nghe đám Lâu La chọc nã mình thì cũng thùng thẳng đáp lại. Anh ta dường như chẳng muốn dừng công việc đang làm, thẳng chân đạp cửa từng căn phòng rồi ném lửa vào trong. Sư Nam, huynh đang nói những điều điên khùng gì vậy? Từ giờ trở đi đừng hòng có ai ép được ta làm chuyện gì cả. Ngân Băng vẻ mặt mơ hồ hỏi Thiết Sư Nam, nhưng những gì cô ta nhận lại chỉ là sự lạnh lùng của phu quân. Dừng tay, không được đốt đi chỗ nương thân của chúng tôi. Đám Lâu La thấy không thể dùng lời khuyên ngăn Thiết Sư Nam thì lập tức quay xe xem anh ta là kẻ phá hoại, nhưng bọn họ nào phải là đối thủ của anh ta.
chỉ với một cái khoát tay hai người này đã bị hất bay đi. Ta đã nói là đừng ai ép bức được ta, cút hết đi. Trong tiếng cười cuồng nộ đan xen tâm trạng khó diễn tả, Thiết Sư Nam lững thững bước đi thẳng vào biển lửa đang bốc lên phừng phừng. Ngân Băng thấy chồng làm chuyện rồ dại thì vội lao tới y muốn kéo anh ta lại, nhưng một bàn tay ấm áp đã túm lấy không cho cô ta chạy theo. Ngân Băng, cứ mặc kệ y đi, chúng ta lo dọn dẹp trận hỏa hoạn này đã hẵng hay. Lời Phật dạy rằng nếu con người rời xa tất cả mộng tưởng và sự đảo điên của nhân thế thì sẽ thấy được niết bàn. Thiết Sư Nam đến khúc cuối cùng này mọi thứ đúng là đều đã sạch không như chùi. Trở về nơi Cuồng Sâm và cha con Bộ Kinh Vân đoàn tụ, Bộ Thiên lúc này đang rơi vào tình huống nguy cấp thì Cuồng Sâm chả hiểu kiểu gì mà chết đi sống lại rồi như hồn ma đuổi theo tới nơi. Để cứu lấy con mình, Bộ Kinh Vân đã trút hết nội lực bảo vệ kinh mạch cho Bộ Thiên, nên khi nhìn thấy sự xuất hiện của Cuồng Sâm anh ta không thể không lo lắng. Cuồng Sâm như thường lệ khi thấy con mồi thì lập tức xông vào ngay. Sức mạnh tâm cảm của ta đúng là càng lúc càng mạnh nên tìm chỉ chúng không sai. Bộ Kinh Vân, hai ta lại phân cao thấp lần nữa cho vui cửa vui nhà đi. Nếu như mình buông tay sẽ làm nội tức của Thiên Nhi nghịch đảo hại chết nó ngay, phải dùng một tay đối phó thôi vây. Quyền của Cuồng Sâm vừa đến, Bộ Kinh Vân phải miễn cưỡng tung chưởng ra đỡ, nhưng anh ta lập tức cảm nhận thấy có sự bất an. Công lực của hắn ta lần này như của một người khác, tại sao? Câu hỏi trong lòng chưa có được lời dài thì miệng của Bộ Kinh Vân đã thổ huyết tùm lum. Điều này không phải là do anh ta đã yếu hơn Cuồng Sâm, mà vì chân khí đang chia làm hai ngả nên cho dù có võ công đầy mình nhưng Bộ Kinh Vân cũng không thể cưỡng lại, chân khí đại loạn ắt phải tổn thất tấm thân. Máu nóng của Bộ Kinh Vân thổ ra văng bắn đầy người Bộ Thiên, những giọt máu này làm cậu ta bừng tỉnh khỏi cơn mê sảng. Bộ Kinh Vân dù bị nội thương nhưng vẫn nhất tận lực nghênh chiến Cuồng Sâm. Thực chiến Bộ Kinh Vân hơn hẳn Cuồng Sâm nên Cuồng Sâm trúng chiêu không có gì lạ, nhưng với một kẻ cuồng điên như hắn thì như vậy chưa đủ để làm hắn sợ. Còn dám đấu một tay với ta, người không nhận ra công lực của ta đã tiến rất xa rồi sao? Vừa trúng phải chưởng đau nhưng Cuồng Sâm lại áp sát được rồi túm lấy Bộ Kinh Vân, tay khóa thân trên dưới thì lên gối. Cuồng Sâm đã trả lại đầy đủ cho Bộ Kinh Vân một chưởng vừa xong. Châu bò đánh nhau ắt rồi mũi lãnh đủ, chiếc xe chở Bộ Thiên bị xô bắn đi làm cậu ta rơi cắm đầu xuống đất. Bộ Kinh Vân nhìn thấy con mình rơi vào hiểm cảnh thì kinh hãi vô cùng. Cha, cứ thế này thì con sẽ làm liên lụy đến cha, vĩnh biệt. Thì ra Bộ Thiên thấy vì mình mà Bộ Kinh Vân liên tục rơi vào hiểm cảnh nên tìm đến cái chết để cha mình không bị làm khó. Nhưng Cuồng Sâm lại không nghĩ vậy, hắn ta nhanh như điện lao người tới đỡ lấy Bộ Thiên. Tiểu tử, nhà người muốn chết ư, đâu có dễ như vậy được. Vừa đón lấy Bộ Thiên, Cuồng Sâm đã thấy Bộ Kinh Vân như con hổ dữ lao bổ về phía mình. Hắn ta không những không sợ hãi mà còn ra thích thú vô cùng. Có lửa vào rồi, như thế mới phải, như thế mới thú vị chứ. Lúc này Thần Mẫu đã dẫn Hoài Không trở lại chỗ cổng thiên môn, phía sau cánh cửa đó có một người nhỏ thó đang đứng hóng gió. To be continued.